Chào mọi người khỏe không? Hôm nay cuối tuần, trời nhiều mây, nắng gián đoạn, gió nhẹ, nhiệt độ tầm 10 đến 11 cm, tầm nhìn xa trên vài cây số. Sorry, hình như tôi đang nói chuyện giống như là biên tập viên chương trình dự báo thời tiết thì phải. Như thường lệ thì mỗi thứ sáu tôi lại có clip về những món ăn ngon mà tôi tự nấu. Hôm nay tôi sẽ làm món cá thu chiên nè. Tôi ít ăn cá lắm, nhưng mà đôi khi tôi buộc phải ăn để bổ sung chất dinh dưỡng đó mọi người. Tôi sợ mùi tanh của cá lắm luôn. Và tôi chỉ ăn được cá chiên thôi, mà cá chiên phải giòn nha, chứ còn mềm mềm tôi không ăn được đâu. Cá thu người ta đã làm sẵn ngoài chợ rồi nè, cái tôi mang về tôi rửa với giấm để khử bớt mùi tanh. Hôm trước có bạn kêu tôi là phải rửa thịt cá này kia nọ đó với rượu trắng thì sẽ bớt tanh. Tôi thì đâu có biết mua rượu trắng đâu, cho nên tôi xài giấm bớt tanh thiệt mọi người, thiệt là vi diệu luôn á. Bây giờ tôi chiên cá nha, tôi có bỏ tí muối vào dầu ăn rồi đó, rồi lao cho cá khô nữa, mà khi chiên nó vẫn văng như vậy nè, thiệt là đáng sợ mà. Tôi thấy nó văng dầu ghê quá, tôi nên lấy cái nắp đậy lại. Nhưng mà tí má ơi, nó còn văng khủng khiếp hơn nữa. Ai có cách chiên cá mà nó không bị văng dầu không? Chỉ cho tôi với nha, comment chỉ tôi với. Cảm ơn mọi người nhiều. Tôi quên nói với mọi người là tôi không có dạy nấu ăn nha. Tôi chỉ muốn share với mọi người những gì mà tôi nấu thôi. Tôi cảm thấy gần đây sức khỏe sa sút nên tôi cần phải học cách nấu ăn và ăn uống sao cho nó đàng hoàng lại. Cho nên nếu mà mọi người thích thì hãy like và đăng ký kênh của tôi nha, để cùng theo dõi hành trình tôi nấu ăn bá đạo như thế nào nha. Bây giờ thì tôi làm nước sốt cà chua để chấm với cá chiên nè. Chắc mọi người thắc mắc là tại sao tôi lại nói là chấm với cá chiên mà không phải là đổ vô sốt với cá chiên phải không? Tại vì tôi thấy nó hơi bị vô lý mọi người. Khi mà mình đã cố gắng mình chiên cho con cá nó vàng giòn tan, xong rồi tự nhiên bỏ vô nồi sốt, cái con cá nó mềm ập trở lại thì ăn đâu còn ngon lành gì nữa đâu. Cho nên thôi, tôi chọn cách làm nước sốt rồi sau đó chấm với cá chiên thì có vẻ như là nó phù hợp với khẩu vị của tôi hơn á. Nguyên liệu mà làm nước sốt cà chua thì gồm có nè, cà chua, gừng, hành, tỏi, tiêu, ớt và lá húng quế nha. Tất cả mọi thứ mọi người cắt nhỏ, rồi nếu cần thì có thể bỏ vô trong cái máy xay xay cho nó nhuyễn ra cũng được luôn. Cà chua thì tôi dùng dao rạch mấy đường, xong rồi tôi trần trong nước sôi khoảng chừng 1-2 phút, lấy ra cái sắc hạt lựu. Hạt lựu của tôi hơi bị bự nha mọi người, cho nên mọi người đừng có cười nha. Đàn ông thường thì chân tay vụng về, cho nên là cắt được chị mừng hú hồn rồi. Nói không phải tự bào chữa chứ tôi nấu ăn nên kệ đi, miễn sao mà đồ ăn sạch sẽ, nó chín, nó ngon là được rồi. Sắc rau, sắc thịt nó xấu một tí chắc cũng không ảnh hưởng gì lắm, đúng không? Ha. Bây giờ thì tôi phi thơm các loại gia vị như là hành, tỏi, gừng, ớt nè. Khi nào mà thấy cái mùi thơm nó bốc lên thì tôi bỏ cà chua vô, đảo đều lên ha. Đó, cái đảo tới đảo lui. Đấy, xong rồi khi nào mà cà chua nó chín mềm thì tôi nêm gia vị lại cho nó vừa ăn. Theo khẩu vị người miền Tây của tôi thì nước sốt nó phải cân bằng đủ cái vị mặn ngọt chua cay nha mọi người. Không có cân bằng là không có được đâu nha. Nếu mà mọi người cần nhiều nước sốt thì cứ cho thêm nhiều nước. Còn nếu mà không cần nhiều thì cho ít nước, đơn giản vậy thôi. Nghĩa thấy là cho nhiều nước cũng tốt, mà mình có thể dùng cái nước sốt này chan ăn cũng được luôn á. Khi nếm thấy nước sốt nó đã vừa ăn thì tôi cho vào một ít lá húng quế để sắc nhuyễn nè. Đây chính là cái mùi vị đặc trưng, đặc biệt của nước sốt cà chua của tôi nha. Mùi của cà chua với lá quế nó quyện với nhau dữ lắm. Tôi phát hiện nước sốt cà chua của tôi hình như là nó chưa có đủ sánh cho nên tôi cho thêm một ít bột bắp vô, pha loãng nha, rồi cho vô nồi sốt. Cái nó sánh là liền nhưng mà cái màu của nó hình như là hơi mét đi bớt đẹp, hơi tiếc ha. Tôi đã tiếp tục bài trò nữa đó mọi người. Thay vì an phận với nước sốt cà chua thì tôi lại làm nước mắm tỏi ớt, chi cho mà cực trời. Tại vì tôi muốn so sánh thử xem coi là cá thu mà sốt với cà chua đó, với lại cá thu nước mắm tỏi ớt thì cái nào ngon hơn đó mọi người. Nước mắm tỏi ớt thì chắc ai cũng biết làm hết rồi, cho nên thôi tôi khỏi thuyết minh nữa nha. Bí quyết vẫn là sự cân bằng giữa mặn ngọt chua cay đó. Còn nước mắm thì cứ chọn nước mắm ngon loại 1
là số dách rồi ha. Tôi nghĩ đi nghĩ lại á, không lẽ giờ ăn cơm trắng với cá chiên thì cái clip này nó chẳng có cái gì thú vị cả. Cho nên thôi tôi quyết định làm cơm chiên Dương Châu theo phong cách của ông giáo Nghĩa. Ông giáo Nghĩa là tôi đó nha mọi người. Món này thì nguyên liệu gồm có nè: trứng, chả lụa, lạp xưởng, cà rốt, đậu Hà Lan, hành tây, hành lá. Tất cả đều sắc hạt lựu hoặc là miếng nhỏ nha. Trứng thì dĩ nhiên làm sao mà sắc nhỏ được, cho nên là tôi phải đập ra rảnh đều lên. Gia vị thì có muối, tiêu, đường, bột ngọt và bột nghệ. Bây giờ thì mọi người nghe nhạc rồi coi tôi sơ chế đồ ăn nha. Chỗ nào mà mọi người thấy tôi làm chưa có được á thì mọi người comment cho tôi biết để lần tới tôi sửa ha. Tôi cảm ơn mọi người rất là nhiều. Bây giờ tôi bắt đầu chiên cơm. Tôi chờ cho dầu ăn nóng, tôi đổ trứng vô chiên. Và lấy cái không biết cái này kêu bằng cái gì nữa, nhưng mà chỗ tôi á kêu là cái sạn nè. Đó, tôi dầm cho trứng nó nát ra hết thành miếng nhỏ ha. Xong rồi cái múc ra một cái chén hay cái dĩa gì đó để riêng ra. Rồi chút xíu mình sẽ chiên với cơm. Nói chung á là nấu cái món này nó cũng đơn giản lắm, nó cũng nhàn hạ lắm. Nó là cái gì cũng dầm cho nát bấy ra trơn hết. Xong rồi cứ trộn lộn lại với nhau thôi à. Nhưng mà cái sự trộn lộn đó nó cũng phải mang tính nghệ thuật nha, chứ không phải là cái gì em trộn với nhau cũng được đâu nha mọi người. Kế đến đó là tôi cho lạp xưởng vô để đảo cho nó chín nè. Chỉ cần mấy cái miếng lạp xưởng nó trong lại thôi là tôi múc ra liền à. Lạp xưởng á nó dễ chín lắm nha mọi người, thì mình phải để nhỏ lửa chứ không thôi nó khét hết trơn á. Cái bếp của tôi thì nó đã quá nóng rồi, cái chảo nó cũng nóng luôn. Mặc dù là tôi đã dặn bớt nhiệt rồi đó, mà nó cũng thấy nó hơi bị khét luôn á, cho nên cẩn thận nha. Kế đến là tôi lại tiếp tục cho dầu ăn vào chảo nè, chờ cho nó nóng lên thì cho hành vào phi cho thơm lên. Sau đó thì lần lượt đổ tất cả những nguyên liệu tươi đó và xào cho nó chín. Cái nào mà lâu chín thì cho vào trước,
Còn cái nào mà dễ chín thì cho vô sau. Kế đến đó là nêm nếm gia vị cho nó vừa ăn. Tôi thì hay nêm cho nó mặn hơn bình thường đó mọi người, thì ngọt hơn bình thường luôn, để lát nữa nó đổ cơm vô là nó vừa ăn, khỏi phải nêm nếm lại. Nhớ bỏ nghệ nha mọi người, nghệ nó sẽ làm cho món cơm chiên có màu vàng đẹp mắt á. Nghệ nó cũng tốt cho tiêu hóa đó nha. Khi nào mà mọi thứ nó sẵn sàng rồi mọi người thì chúng ta đổ cơm vào ha. Đây là cơm tôi nấu ngày hôm qua còn dư đó. Tại vì thường tôi nấu cơm cho 2 ngày ăn lận, cho nên nó mới dư như vậy nè. Đó, đổ cơm vào chảo xong thì mình cứ đảo tới, đảo lui, đảo xuôi rồi đảo ngược ha, cho đến khi nào mà cơm nó chín và tơi ra là được. Nhớ nêm nếm lại muối, tiêu, đường, bột ngọt gì đó sao cho nó vừa miệng nha mọi người. Trước khi nhắc xuống thì cho thêm tí hành lá vào, trộn đều thì là xong. Nấu nướng xong xuôi cái tôi ngựa chạy ra vườn hái ít rau vô để làm màu. Ý tôi là để trang trí món ăn đó mọi người. Rau vườn hữu cơ đó, cho nên xanh non, không có tí xíu phân thuốc hóa học gì hết ăn cảm giác rất là an toàn. Nhưng mà mình phải rửa cho kỹ nha, vì thỉnh thoảng có con ốc sên hay là con bà chằn gì đó nó bám trên rau cứ tưởng tượng đang ăn mà tự nhiên nhai trúng cái gì đó nó giòn giòn hay là cái gì đó nó mềm mềm nhớt nhớt thì tỉa má ơi chắc ổi tới mật xanh luôn quá. Và đây là thành quả sau cả tiếng đồng hồ nấu ăn của tôi nè, mọi người thấy sao? Ăn cơm thôi. Mời mọi người ăn cơm với Nghĩa nha. Hôm nay Nghĩa có món cơm chiên Dương Châu phong cách của Nghĩa. Đây là món cá thu chiên, có nước sốt cà chua, có nước mắm, gừng, tỏi ớt. Còn đây là tô canh chua, phong cách đồ ăn còn dư. Hôm qua Nghĩa có nấu canh chua đó, cho nên còn dư. Tôi tiếp tục ăn cho hết ha. Rồi, bây giờ thì bắt đầu review thôi. Cơm. Bạn thấy sao? Cơm vàng ươm luôn nè. Lý do tại vì hôm nay Nghĩa có bỏ nghệ lần trước thì nấu là bỏ cà ri nhưng mà nó có cái mùi không có ngon. Hôm nay thì bỏ nghệ thì nó không có cái mùi, cho nên là nhìn màu cơm rất là đẹp, nhìn hấp dẫn hơn ha. Vừa ăn lắm. Nghĩa nấu nguyên cả một chảo luôn nè. Thì cái chảo này là có thể dành ăn được thứ hai thứ ba luôn đấy. Cái này để lâu rồi mọi người. Hôm nào phải đi làm, hôm nào đi làm thì Nghĩa sẽ nấu như thế này và sẽ đóng hộp đem lên trường ăn, khỏi phải đi ra ngoài mua mất công. Bây giờ món cá nha. Đầu tiên sẽ là món cá sốt với nước cà sao.
ngon, mặn mặn, ngọt ngọt, cay cay, béo béo của cá, chua chua của cà nữa chứ. Được, quan trọng là nước sốt. Bây giờ tới cái nước chấm truyền thống, đây là nước mắm nè. Phải thử miếng nữa mới được. Cái nào ngon hơn? Theo Nghĩa thì có vẻ là cái này ngon hơn. Lý do là vì Nghĩa thì thích cái gì đó nó quen thuộc đó. Nên khi mình ăn cá chiên chấm với lại nước mắm gừng tỏi ớt thì nó có cái mùi vị thân quen thuộc á, cho nên cảm giác là nó dễ chịu hơn. Còn cái này thì Nghĩa biết nó cũng là ở Việt Nam thì mình cũng hay nấu, nhưng mà Nghĩa thích ăn món này lắm. Thì nó có cái vị cái gì đó mới mẻ, nhưng mà dòng này không quen cho nên cảm giác nó chưa ngon, có thể là sẽ ăn nhiều lần thì mới ngon được đó. Thế mọi người comment cho Nghĩa biết là đối với mọi người thì mọi người thấy món nào ngon hơn, cá thu sốt cà hay là cá thu ăn với nước mắm tỏi ớt nha. Đó là ý kiến của tôi, còn mọi người thấy món ăn nào ngon hơn? Hãy bình luận để tôi biết với nha. Nếu mọi người thấy video hôm nay thú vị đó, hãy cho tôi một like và đăng ký kênh nha. Cảm ơn mọi người. Chúc mọi người luôn vui khỏe, an yên.